Xin chào mọi người, chào mừng mọi người quay trở lại với kênh của mình. Chắc các bạn đã nghe về từ thuyết âm mưu rồi nhỉ? Dành cho những ai mà chưa biết, thì thuyết âm mưu là một cái gọi là niềm tin hoặc là giả thuyết cho rằng có một nhóm người hoặc tổ chức bí mật nào đó đang thao túng hoặc là kiểm soát các sự kiện quan trọng trong xã hội. Thường á là theo hướng có lợi cho họ và gây bất lợi cho người khác. Những cái giả thuyết này thường thiếu bằng chứng xác thực, nhưng mà lại thu hút nhiều sự quan tâm của nhiều người do tính ly kỳ, bí ẩn và đôi khi là khai thác tâm lý lo sợ hoặc là nghi ngờ của công chúng nữa. Có một vài ví dụ về thuyết âm mưu khá là hài hước, như là mặt trăng là xạ, hay là cái vị thần linh trên đỉnh Olympia là người ngoài hành tinh chẳng hạn. Tuy nhiên, có một số thuyết âm mưu mà tưởng chừng như là giả, hóa ra lại là sự thật ngoài đời. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những giả thuyết này nhé. Trước khi bắt đầu, mình có tạo một kênh Discord riêng để các bạn có thể giao lưu với nhau và với mình nữa. Link tham gia dưới phần mô tả nhé. Và nhớ để lại một like video và đăng ký kênh nữa để ủng hộ tôi. Không dài dòng nữa, bắt đầu thôi. Những công dân Nhật Bản bị mất tích. Vào một đêm tháng 6 năm 1978, một bà mẹ đơn thân 22 tuổi, có hai đứa con tên là Chieko Taguchi, đang trong ca làm việc thường lệ tại Cabaret Hollywood ở Tokyo, Nhật Bản. Sau khi kết thúc ca làm việc của mình vào khoảng nửa đêm, Chieko rời khỏi cabaret qua cửa trước và không bao giờ được nhìn thấy nữa. Ban đầu, không có ai nghĩ rằng có chuyện gì nghiêm trọng đã xảy ra với Chieko cả. Thực tế là phải vài năm sau, người quản lý của cô đã bị thẩm vấn và ông ta tuyên bố rằng mọi người đều nghĩ cô ta đã bỏ việc khi cô không đến làm. Vào khoảng thời gian đó, có tin đồn lan truyền rằng một số điệp viên từ Bắc Triều Tiên đang hoạt động bí mật ở Nhật Bản, tìm cách bắt cóc những cái công dân vô tội và giữ họ làm con tin ở Bắc Triều Tiên. Tuy nhiên, chính phủ Nhật Bản coi đây là một cái thuyết âm mưu và không thể nào có thật được cả. Đáng buồn thay, vụ án mất tích của Jaco rơi vào sự bế tắc, và mãi đến khoảng gần một thập kỷ sau, một manh mối nữa về nơi ở của cô mới được phát hiện. Sau một chuỗi sự kiện đáng lo ngại vào tháng 11 năm 1987, khi mà Hàn Quốc đang chuẩn bị đăng cai Thế vận hội tại thủ đô của Seoul, một cái máy bay của hãng hàng không Hàn Quốc đã bị phát nổ giữa không trung khi đang bay qua biển của Adama, cướp đi sinh mạng của hơn 115 người vô tội. Trong quá trình điều tra, người ta phát hiện ra rằng hai đặc vụ của Bắc Triều Tiên hành động theo lệnh trực tiếp từ chính phủ Bắc Triều Tiên đã đặt một cái quả bom trong ngăn chứa đồ trên đầu trước khi xuống máy bay tại một cái điểm dừng chân đầu tiên ở Abu Dhabi. Khi các nhà chức trách đang truy đuổi hai nghi phạm kia, một trong số họ đã tự sát bằng một điếu thuốc lá tẩm cyanua. Nhưng mà chính phủ Hàn Quốc đã bắt được đặc vụ còn lại chịu trách nhiệm cho vụ tấn công. Trong quá trình thẩm vấn, người ta phát hiện ra rằng cô ta được huấn luyện trong nhiệm vụ đó trong 6 năm. Và trong 3 năm đó, cô được ghép cặp với Seiko Taguchi, người đã dạy cô ta cách nói và hành động như là một người phụ nữ Nhật Bản để cô ta có thể hoạt động bí mật. Sau đó, người ta phát hiện ra rằng là Seiko không phải là người phụ nữ đầu tiên duy nhất bị chính phủ Bắc Triều Tiên bắt cóc. Tính đến ngày nay, chính phủ Nhật Bản đã chính thức thừa nhận 17 công nhân Nhật Bản đã bị Bắc Triều Tiên bắt cóc từ năm 1977 đến năm 1983. Điều đáng lo ngại nhất chính là rất nhiều người trong số họ đã bị bắt cóc theo một cách trắng trợn giữa ban ngày và bị ném lên thuyền đến Bắc Triều Tiên. Bạn có thể nghĩ rằng các nạn nhân kia có liên quan đến một cái điều gì đó mờ ám khiến họ bị chính phủ Bắc Triều Tiên chú ý. Nhưng mà các cuộc điều tra thực sự cho thấy rằng hầu hết bọn họ đều là những cái công dân bình thường, chỉ đơn giản là ở sai chỗ và sai thời điểm. Một phụ nữ bị bắt cóc khi đang đi bộ đến lớp học đan len, và hai người khác nữa bị bắt cóc trong một cái kỳ nghỉ ở châu Âu. Một người khác, một cô gái 13 tuổi, bị bắt cóc khi đang đi bộ về nhà từ trường. Một số nạn nhân bị bắt cóc cho cái mục đích là để đánh cắp danh tính, trong khi những người khác như là Jaco bị ép buộc đưa đến Bắc Triều Tiên để dạy tiếng Nhật và văn hóa của Nhật Bản cho các điệp viên khác tại Bắc Triều Tiên. Sau khi các vụ bắt cóc này được xác nhận, chắc chắn chính phủ Bắc Triều Tiên kia không còn cách nào khác nữa ngoài việc đứng ra xin lỗi. Nhưng mà họ tuyên bố rằng chỉ có 5 trong số 17 nạn nhân bị bắt cóc còn sống mà thôi. Trong vài năm tiếp theo, chính phủ Bắc Triều Tiên đã gửi những gì mà họ tuyên bố là hài cốt được hỏa táng cùng một số nạn nhân đã chết khi trở lại Nhật Bản. Tuy nhiên, khi mà xét nghiệm DNA nhanh chóng tiết lộ ra rằng
hầu hết các hài cốt kia đều là giả cả. Chính phủ Nhật Bản tin rằng còn nhiều nạn nhân nữa bị bắt cóc và vẫn còn sống. Cho đến ngày nay, chính phủ Bắc Triều Tiên vẫn giữ nguyên câu chuyện của mình, tuyên bố rằng chỉ có 13 nạn nhân thôi bị bắt cóc, và những người còn sống kia đã được đưa trở lại Nhật Bản an toàn. Đáng kinh ngạc thay, trong khi chính phủ Nhật Bản chính thức thừa nhận rằng có 17 vụ bắt cóc, danh sách các nạn nhân tiềm năng cho thấy rằng con số thực tế có thể lên tới 800 người. Đáng buồn thay, với tình hình mà chính trị hiện tại, chúng ta khó có thể thấy được toàn bộ mức độ của những vụ bắt cóc này, hoặc là thấy chính phủ Bắc Triều Tiên kia bị buộc phải chịu trách nhiệm thực sự cho những cái tội ác mà khủng khiếp của họ. Súng bắn tim ngừng đập. Vào những năm 70, một nhà báo tên là Seymour H.S. đã đăng một cái bài viết trên tờ New York Times. Trong đó, ông cáo buộc CIA đã thực hiện một số vụ ám sát các chính trị gia nước ngoài và Mỹ nữa mà họ coi là những cái người bất đồng chính kiến chống chiến tranh. Sau những cáo buộc này, Thượng viện Hoa Kỳ đã tiến hành điều tra CIA về những cái cáo buộc lạm dụng hành động bí mật, dẫn đến việc công bố 14 cái báo cáo khác nhau về những cái hành vi lạm dụng lớn do CIA, FBI và NSA gây ra. Phần lớn các báo cáo bao gồm cáo buộc về mọi tội ác như là việc mở và niêm phong lại thư riêng của công dân Hoa Kỳ trong nhiều năm và giám sát bất hợp pháp các nhà hoạt động quyền lực đen. Mặc dù những cái tuyên bố này rõ ràng là khá nghiêm trọng, nhưng mà chúng vẫn không thể so sánh được với một cáo buộc hoặc là một cái thuyết âm mưu cụ thể cáo buộc rằng CIA đã phát triển một cái khẩu súng lục có thể bắn ra một cái mũi tên độc cách xa hơn 300 feet, cướp đi sinh mạng của một người nào đó mà không để lại bất kỳ dấu vết nào về nguyên nhân cái chết. Sau đó, người ta tiết lộ ra rằng giả thuyết này hóa ra là sự thật, và việc phát triển khẩu súng kia bắn tim ngừng đập chỉ là một phần của chương trình có tên MK Naomi. Thông qua đó, CIA đã tìm cách phát triển vũ khí cho chiến tranh sinh học. Năm 1975, William Corby, giám đốc của CIA vào thời điểm đó, phải làm chứng trước ủy ban đã điều tra cơ quan này. Trong quá trình thẩm vấn, ông ta tuyên bố rằng CIA đã phát triển một cái loạt vũ khí sinh học như là một phần của kế hoạch tiêu diệt các nhà lãnh đạo Đức trong Thế chiến II. Nhưng mà nghiên cứu của họ đã tiếp tục đến tận sau chiến tranh cơ. Ông ta cũng đề cập rằng khẩu súng này gần như là hoàn toàn im lặng do pin của nó được đặt bên trong tay cầm và được thiết kế khá là đặc biệt để mục tiêu không cảm thấy gì cả ngoài một cái vết mũi đốt khi mũi tên trúng đích. Điều thú vị chính là cơ quan này sử dụng một loại độc tố động vật có vỏ cụ thể để khiến không ai có thể biết được nguyên nhân cái chết là gì cả, khiến các nhà bệnh học pháp y tin rằng nạn nhân đã bị một cơn đau tim nào đó mà không thể giải thích được. Điều này sẽ không giúp ích gì cả cho các nhà bệnh học khi mũi tên được thiết kế để tàn chạy bên trong cơ thể, chỉ để lại một cái vết đỏ nhỏ nơi nó đi vào bên trong nạn nhân mà thôi. Khi được hỏi rằng liệu khẩu súng bắn tim ngừng đập kia như là biệt danh của nó ấy, có bao giờ được sử dụng trên ai không, giám đốc tuyên bố rằng nó chỉ được sử dụng cho các thí nghiệm và không có hồ sơ nào khác về việc sử dụng thực tế cả. Như là một phần của cuộc điều tra, CIA phải giao khẩu súng kia cho ủy ban, và có một số bức ảnh khá kỳ lạ về các thành viên ủy ban phân tích khẩu súng khi William Corby trả lời câu hỏi của họ về nó. Thông thường, bạn sẽ mong đợi rằng được thấy một thứ như là một khẩu súng bắn tim ngừng đập trong một cái bộ phim gián điệp. Và thật sự là kỳ lạ khi nghĩ rằng nếu họ không tiến hành điều tra, họ có lẽ đã thoát tội khi sử dụng nó cho những cái mục đích mà không ai biết cả. Thật sự là điên rồ khi nghĩ rằng nếu đó là một cái công nghệ do họ phát triển vào những năm 70, hãy tưởng tượng xem lại công nghệ họ đang giữ bây giờ là như thế nào rồi. Điều đáng lo ngại nữa là phiên điều trần là lần duy nhất khẩu súng kia, khẩu súng bắn tim ngừng đập được trưng bày công khai, và mãi đến tận ngày nay vẫn chưa rõ điều gì xảy ra với nó cả sau cuộc điều tra. Sóng độc. Các thủy thủ thường bị mang tiếng là bịa đặt những thứ mà họ tuyên bố để nhìn thấy trong thời gian nghỉ ngơi trên biển, và vì không có ai ở đó nữa để bác bỏ tuyên bố của họ, đôi khi họ thoát tội với một số câu chuyện khá là hoang đường. Trong nhiều thế kỷ, các thủy thủ khắp nơi trên thế giới đã nói về việc nhìn thấy những con sóng quái vật trên biển khơi, được cho là có chiều cao khoảng hơn 100 feet. Năm 1826, một thuyền trưởng người Pháp tuyên bố rằng ông ta nhìn thấy một cái con sóng cao 108 feet ở Ấn Độ Dương. Mặc dù ông ta có bao thủy thủ đi cùng ủng hộ tuyên bố của mình, khi ông ta trở lại đất liền, ông ta bị cộng đồng khoa học công khai chế giễu vì người ta tin rằng không thể có một con sóng nào cao hơn 30 feet được.
Trong một thời gian dài sau đó, hàng chục người tiếp tục tuyên bố rằng đã nhìn thấy những con sóng quái dị này ở giữa đại dương, nhưng mà không có bằng chứng thực tế nào cả, ngoài những cái lời khai của nhân chứng. Sự tồn tại của những con sóng này rơi vào huyền thoại đô thị hoặc là thuyết âm mưu. Vào những năm 80 và đầu những năm của 90 nữa, giàn khoan Dauber được thiết lập ở biển Bắc ngoài khơi bờ biển Na Uy để khai thác khí đốt tự nhiên. Nhưng là một phần của quy trình được thực hiện để xem liệu giàn khoan này có đủ ổn định để chịu được biến động hay không. Một cái máy ghi chiều cao sóng được lắp đặt trên giàn khoan. Vào ngày đầu năm mới năm 1995, cảm biến ghi lại một con sóng cao 84 feet, đóng vai trò là bằng chứng thực tế đầu tiên về sự tồn tại của sóng dữ. Sau sự cố này, rất nhiều người bắt đầu tự hỏi rằng liệu có bao nhiêu thủy thủ từ những thế kỷ trước đã nói sự thật. Nhưng một điều đáng lo ngại hơn nữa là có lẽ có hàng trăm thủy thủ mất tích từ khắp nơi trên thế giới đã gặp phải sóng dữ, còn được gọi là sóng độc hay là sóng kỳ dị. Nhưng vì hầu hết những người gặp phải sóng dữ cao 100 feet thì không còn sống sót nữa để kể lại câu chuyện. Lời khai của họ đã chìm xuống đáy đại dương cùng với họ. Kể từ con sóng Dauber năm 1995, đã có sự quan tâm càng ngày càng tăng lên đối với sóng dữ trong cộng đồng khoa học. Vài năm trước, có một vị giáo sư ở Đại học Quốc gia Úc ước tính rằng vào bất kỳ thời điểm nào, có 10 con sóng dữ đang hoạt động trong các đại dương trên toàn thế giới. Tính đến ngày nay, sóng dữ thường được định nghĩa là một con sóng có chiều cao gấp đôi so với những con sóng lớn khác thường xuất hiện trong một khu vực cụ thể nào đó. Và trong khi nguyên nhân gốc rễ của sóng dữ vẫn đang được điều tra, người ta thường chấp nhận rằng những con sóng quái vật này xuất hiện khi hai đỉnh sóng kết hợp với nhau vào đúng thời điểm mà thôi, dẫn đến một con sóng khổng lồ có thể đánh chìm ngay cả những con tàu về giàn khoan lớn nhất thế giới. Điều thú vị chính là người ta cũng phát hiện ra rằng sóng dữ có thể xảy ra ở các hồ lớn. Năm 1975, một tàu chở hàng tên là SS Edmund Figueroa bị chìm ở hồ Supernova trong những tình huống khá là bí ẩn, với nhiều người trong cộng đồng khoa học đưa ra đủ loại giả thuyết để giải thích sự cố. Mãi đến khoảng vài năm sau, các nhà khoa học mới bắt đầu đưa ra giả thuyết rằng con tàu kia có thể đã trở thành nạn nhân của một loạt 3 con sóng dữ giết người liên tiếp. Một hiện tượng được gọi là 3 chị em. Trong đó, con sóng đầu tiên là mất ổn định con tàu, con sóng thứ hai thì đánh vào bong tàu trước khi nó có thể ổn định lại, và con sóng thứ ba làm quá tải con tàu với nhiều nước hơn so với mức mà nó có thể chịu đựng được. Nếu như điều này là đúng, nó cũng có thể cung cấp một lời giải thích cho sự biến mất bí ẩn của các tàu lớn khác nữa trên đại dương trên toàn thế giới trong vài thế kỷ qua. Nhưng mà điều này có thể khó chứng minh hơn một chút. Rượu độc. Vào tháng 1 năm 1920, tù chính án thứ 18 của Hiến pháp Hoa Kỳ đã được phê chuẩn thành công, kết hợp một giai đoạn mà 13 năm được gọi là thời kỳ cấm rượu. Trong đó việc sản xuất, bán và vận chuyển rượu nữa bị coi là bất hợp pháp. Trong thời gian này, chính phủ đã thực thi một số biện pháp khá là nghiêm ngặt để ngăn chặn việc buôn lậu rượu, khiến thị trường chợ đen rượu phát triển rất là mạnh mẽ. Đó gần như là một sân chơi cho mafia. Trong đó chính phủ sẽ đột kích vào một quán bar, và một quán bar khác nữa sẽ mọc lên chỉ trong vài ngày. Trong khi tất cả những điều này đang diễn ra, có một số tin đồn khá tồi tệ lan truyền rằng chính phủ Hoa Kỳ đang thực hiện các biện pháp cực đoan để đảm bảo mọi người là không tiêu thụ rượu nữa. Những điều này bao gồm các cáo buộc rằng chính phủ đang cố tình đầu độc rượu để khiến những người tiêu thụ nó bị bệnh. Trong một khoảng thời gian, điều này vẫn chỉ là một cái thuyết âm mưu mà thôi. Nhưng mọi thứ đã thay đổi khá là nhanh vào ngày đầu năm mới năm 1927, khi 41 người chết vì ngộ độc rượu tại bệnh viện ở Bellevue ở New York. Điều đáng lo ngại nhất chính là các cuộc khám nghiệm tử thi tiết lộ rằng rất nhiều nạn nhân đã uống methanol công nghiệp, còn được gọi là rượu gỗ, có thể gây tử vong ngay cả khi dùng một liều lượng thấp. Hóa ra chính phủ đã buộc các công ty biến tính rượu công nghiệp để làm cho nó không thể uống được nữa kể từ năm 1906, rất là lâu trước khi thời kỳ cấm rượu xảy ra. Nhưng mà khi cuộc đàn áp rượu bắt đầu, chính phủ đã ra lệnh cho các công ty này thêm Winnie, rượu methyl và các hóa chất độc hại khác nữa để ngăn chặn mọi người uống nó. Lý do của họ chính là nếu những người buôn bán rượu ở chợ đen biết rượu của họ bị đầu độc rồi, họ sẽ không dám phân phối nó nữa, biết nó sẽ nguy hiểm như thế nào cho khách hàng của họ khi tiêu thụ. Tôi đoán họ đã quên tính đến việc mà nhu cầu rượu vào thời điểm đó là hoàn toàn điên cuồng, và những người buôn bán chợ đen không quan tâm cho lắm
là ai sống hay là ai chết khi tiêu thụ sản phẩm của họ. Mãi đến tháng 12 năm 1933, 6 năm sau sự cố của Belleville, chính phủ liên bang mới giảm bớt chính sách kiêng rượu của họ. Nhưng mà vào thời điểm đó, hàng nghìn người Mỹ đã bị đầu độc rồi bởi rượu bị ô nhiễm. Khỉ đột. Ngày nay, việc nhìn thấy mấy con khỉ trong mấy khu sở thú hoặc là trên tivi nữa không có gì là quá sốc cả. Nhưng đã có một thời kỳ khỉ được coi là một loại cùng với Chupacabra, quỷ Yoshi, Bigfoot và quái vật hồ Loch Ness luôn đó. Tôi đã tìm thấy rằng là cho đến vài thế kỷ trước, khỉ được coi là riptide, là những cái động vật mà một số người tin rằng tồn tại ở đâu đó trong tự nhiên. Nhưng mà sự tồn tại của chúng chưa bao giờ được xác minh cả. Với hầu hết các lần nhìn thấy được cho là của những sinh vật này thường hóa ra là trò lừa bịp. Nhưng rõ ràng trong trường hợp khỉ đột này, những gì tưởng chỉ là tin đồn hóa ra là sự thật. Các nhà thám hiểm phương Tây chỉ tình cờ gặp khỉ vào khoảng những năm 1500, khi một nhà thám hiểm người Anh tên là Andrew Bartel bị người Bồ Đào Nha bắt được ngoài khơi bờ biển của Tây Phi. Trong thời gian bị giam cầm trên đất liền, Bartel đã mô tả những sinh vật giống như là vượn khổng lồ khá là đáng lo ngại. Chúng thỉnh thoảng lảng vảng qua đống lửa trại của ông ta. Nhưng vì ông ta chưa bao giờ nhìn thấy một sinh vật tương tự trước đây cả, ông ta mô tả chúng giống như là quái vật hơn là động vật. Mô tả của Bartel đã đưa phần còn lại của thế giới vào thứ mà chúng ta chỉ có thể gọi là cơn sốt khỉ đột, với đủ loại tin đồn lan truyền về những cái sinh vật khát máu nguy hiểm được cho là sống ở những vùng đất kỳ lạ trên thế giới. Trong vài trăm năm tiếp theo, tiếng ve xung quanh khỉ đột tăng lên khi các nhà thám hiểm ở châu Phi gửi lại những tấm hình minh họa về khỉ đột đến châu Âu, thường được trao cho hoàng gia và hoàng đế như là những cái món quà quý hiếm. Nếu bạn hỏi bất kỳ người châu Âu nào rằng khỉ đột là gì, họ sẽ mô tả nó theo cách mà tương tự như là cách họ mô tả Bigfoot hoặc là Chupacabra ngày nay vậy. Chúng được coi là những con quái vật thần thoại hơn là những con vật bình thường. Mà đến hơn 200 năm sau, một nhà tự nhiên học người Mỹ tên là Thomas Savage mới tìm thấy một cái hộp sọ khỉ đột vào năm 1847 trong một cuộc thám hiểm đến châu Phi. Và đó là bằng chứng thực tế đầu tiên về sự tồn tại của những con vật này. Đương nhiên, điều này đã kích hoạt một cái loạt những cuộc thám hiểm mới đến khu vực. Và từ năm 1855 đến năm 1859, nhà thám hiểm người Pháp tên là Paul Duchaillu đã xác nhận sự tồn tại của khỉ đột và thậm chí mang một số con trở lại nữa. Giống như là André Bartel trước đó, Paul Duchaillu cũng mô tả khỉ đột như là những sinh vật khát máu man rợ. Điều này đã in sâu vào tâm trí của công chúng trong một khoảng thời gian khá là dài. Khoảng 15 năm sau, một số nhà thám hiểm người Đức mang một con khỉ đột về từ châu Phi đến Liverpool. Thậm chí còn đặt một số khăn tắm trên tàu để nó có thể đu đưa xung quanh và tự giải trí trong chuyến đi hành trình dài về nhà. Như bạn có thể tưởng tượng được, ngay khi con tàu cập cảng của Liverpool, mọi người bắt đầu đổ xô đến khách sạn nơi mà con khỉ đột này được cho là đang được giữ tại đó để thoáng nhìn qua sinh vật từng là thần thoại này. Trước sự thất vọng của công chúng, Bongo, con khỉ đột không phải là một con quái vật hung bạo khổng lồ mà họ từng nghĩ, mà là một con khỉ đột khoảng 2 tuổi dễ thương, thích chơi đùa với chó. Vài năm sau, vào năm 1902, một nhà thám hiểm người Đức tên là Robert von Behring đã giết 2 con khỉ đột núi. Chúng lớn hơn nhiều so với con khỉ đột con kia mà các nhà thám hiểm người Đức trước đó đã mang về. Và đó thực sự là lần đầu tiên công chúng có thể hiểu được một con khỉ đột trưởng thành có kích thước đầy đủ trông như thế nào. Thật sự điên rồ khi nghĩ rằng vào một thời điểm nào đó, những con vật mà chúng ta coi là bình thường ngày nay từng được coi là những con quái vật huyền thoại cơ đấy. Điều thú vị là nếu bạn thực sự xem xét nghiên cứu, có rất là nhiều động vật khác nữa mà chúng ta coi là đương nhiên ngày nay từng bị gạt bỏ như là những trò lừa bịp, bao gồm là chuột túi, thú mỏ vịt, mực ống khổng lồ và rồng Komodo. Với rất nhiều huyền thoại khác nhau trong số này hóa ra là sự thật. Nó thực sự khiến bạn phải tự hỏi rằng có bao nhiêu động vật ngoài kia mà chúng ta không hề biết là có tồn tại. Được rồi, đó là những cái thuyết âm mưu mà hóa ra lại là sự thật. Hãy nêu cảm nghĩ của mình dưới phần bình luận nhé. Được rồi, hẹn gặp lại các bạn vào video sau.